Đến đây em có tặng cho anh một món quà là... Rồi, cảm ơn em, anh cũng có mang. Rồi. Người ta tặng quà đẹp, tặng cái bao gì. Dạ, Đừng ở bên trong nó xí. mới chất lượng. Đúng rồi, xấu xí chứ quan trọng là bên trong chất lượng đó. Em tò mò. Đừng có nói cả trường quay có hết luôn nha. Dạ em không đủ. Còn gì nữa? Ý em quên. Quan trọng mà quên. Cái món quà này nặng lắm. Dạ. Chu đáo quá trời. Đây anh tặng em. Dạ. Em không hỏi nó là cái gì à? Dạ cái gì vậy anh? Thùng bia ấy. Trời đó, coi tôi chết rồi. Ôi em để dưới luôn đi, em để dưới luôn. Dạ em suy nghĩ hoài em không biết tặng bạn gì, thôi em mua thùng bia em tặng. Dạ em là Huỳnh Ngọc Nhã Thi, năm nay 29 tuổi. Hiện đang làm nhân viên truyền thông nội bộ cho một công ty du lịch. Dạ, quê em ở Tiền Giang. Hiện đang sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh ạ. Em trai giới thiệu về mình đi. Dạ, lời đầu tiên cho em gửi lời chào hai MC dễ thương của chương trình. Tên đầy đủ của em là Trần Dương Duy. Năm nay em được 37 tuổi. Thì công việc trước đây của em là làm ở ngân hàng. Nhưng mà sau này là em chuyển qua du lịch cùng nghề với bạn bên kia. Em cho bên đàn gái biết về một chút xíu về ưu điểm, khuyết điểm của mình đi Duy. Dạ, ưu điểm của em thì có vẻ như hài hước, vui vẻ, hòa đồng. Còn cái khuyết điểm của em thì hình như là nhậu nhiều. Nhậu nhiều. Dạ. Nhậu khoảng nhiêu mà nhiều? Em số 2 thì em chưa thấy ai số 1. Trời đất ơi, thì không Quá vậy nhiều. bên đây người ta coi như là mắt mũi người ta coi như mặt xanh nanh vàng luôn rồi kìa. Đúng không? Vâng, trước đây là em làm ở ngân hàng mà em làm ở hội sở thì em có một cái cũng là hài hước, vui vẻ, giao tiếp được thì nên em lại rất là thân cận với sếp, thì nên đi nhậu thì em cứ đi cùng mà ngồi kế bên thì sếp cũng uống, em cũng uống, nhưng mà cuối cùng là em uống nhiều hơn không. Vậy đó hả, em uống bia hay là uống rượu? Dạ em uống bia không à chị Vân, tại vì uống rượu có hại cho sức khỏe lắm rồi. Vậy Làm hả? bia tốt sức khỏe gì đó. Thôi Đến gặp không đối nổi thủ kìa rồi. em. Dạ không, nhưng mà em cũng có cái ưu điểm là em không hút thuốc, không cà phê, chỉ có uống bia thôi. Tại em dồn qua đó hết trơn rồi đó. Em nhậu bao nhiêu năm rồi? Bắt đầu từ lớp 10 là Trời em đã ơi. biết nhậu rồi. Em nhậu trễ quá ha. Em sao, điểm mạnh của em sao? Điểm mạnh của em chắc là con người sống tình cảm. Điểm yếu của em chắc là hay phân vân, không có quyết đoán á. Khi mà mình nghĩ cái vấn đề gì đó áp lực hay là em không có theo ý mình, cái em hay càm ràm trong vô thức gì đó. Bạn gái, bạn có mấy mối tình rồi? Dạ em thì có 2 mối tình. Một lần là thời đại học của em. Mối tình gần đây nhất thì cách đây khoảng 1 năm. Cũng quen nhau cũng 3 năm. Thì bạn đó có người khác. Em trai có mấy mối tình rồi? Tới tuổi này chắc cũng nhiều mối tình, nhưng mà nhiều thì nó trên 2 được rồi, anh đừng có nghĩ nó xa quá. Dạ thì cái mối tình cuối của em là cũng có quen một bạn, nhưng bạn đó lại làm trong giới nghệ thuật. Quen nhau cũng được 2 năm, chúng em lại chia tay do khả năng tài chính của em không đáp ứng đủ cái nhu cầu của bạn ấy. Em trai, em muốn đi tìm một nửa yêu thương của mình như thế nào? Cái mẫu hình lý tưởng em thấy vui vui giống như Nam Thư á, cũng cao cao một tí, tại vì đứng với em nó cũng xem em cao tới 1m8 rồi. Wow. Dạ. Em muốn cái người bạn trai của em như thế nào? Ngoại hình chắc là cũng cao cao. Em nghe cao trên 1m8 là em cũng hơi cũng được rồi đó. Dạ. Ngoại hình thì có thể là dễ nhìn. Bạn gái, Dạ. em không thích gì ở người đàn ông? Không thích bạn đó hút thuốc nè. Rồi ăn thịt chó. Cái gì? Ăn thịt chó mèo á là không có thích. Dạ. Em ăn thịt chó mèo không? Dạ hiện tại nhà em thờ Quan Thánh nên chó, chuột, Rồi. trâu, rồi gà em không ăn. Anh bên đó ảnh có sợ con gái hơi dư cân xíu không ta? Dạ dư thì đi tập gym là nó giảm Rồi giảm thôi. Anh nghĩ cũng không dư gì mấy đâu. Dư thì cũng có người dư hơn. Ồ thế hả? Uống bia nhiều có bụng bự không ta? Vậy Linh muốn cái gì? Không lên Bây giờ Linh muốn làm mai làm mối không, hay là thôi tan nát luôn đi, nghỉ luôn đi? Thế sao em làm ngân hàng để em chuyển qua làm du lịch vậy? Dạ thì cũng có một cái biến cố như vậy nè. Thì cái công việc của em mọi cái nó rất được ưu đãi nhiều. Lúc đó là biến cố mẹ em mất. Thì cái em suy nghĩ về cái cuộc đời mình chỉ có đi làm, kiếm tiền rồi chiều về lại ăn nhậu. Thì em thấy cái cuộc sống đó nó cứ lặp lại hoài. Sau khi mẹ mất là em dành tiền để em đi du lịch.
em cảm thấy thích thú với cái việc em đi. Thì bắt đầu cái em theo học. Em muốn tốt hơn cho bản thân, em lại đi học một khóa MC để làm những cái chương trình team building rồi sự kiện. Em trai đi với ai? Dạ em đi với anh họ của em, anh Thành nè. Dạ, xin chào MC Quyền Linh và nghệ sĩ Hồng Vân. Nhìn cô gái bên này thì rất là dễ thương, nói chuyện rất là nhẹ nhàng. Em trai của mình thì có tật hơi nhậu nhưng mà có trách nhiệm với công việc. Thứ nhì nữa là biết nấu ăn. Wow. Và hy vọng là em sẽ tìm hiểu thêm để biết được Duy có những cái gì hay. Em đi với ai vậy? Dạ em đi với hai người thân nhất của em, đó là mẹ với chị bạn thân của em là chị Anh Thư. Xin chào nghệ sĩ nhân dân Hồng Vân. Dạ. Xin chào nghệ sĩ Quyền Linh, người đồng hương, tài năng và sống tử tế. Xin chào tất cả quý vị đang theo dõi chương trình. Cái nhìn đầu tiên á, em trai có cái dáng dấp và gương mặt phúc hậu, sống tình cảm, ăn mặc chỉnh chu, ít nhiều gì thể hiện được cái bản chất bên trong của mình là một người đàng hoàng. Cảm động nhất là biết là em không còn mẹ thì cảm động dữ lắm. Rồi cũng xin chia sẻ thêm chút xíu, hồi đó giờ hai mẹ con sống với nhau thì cũng chia sẻ luôn hoàn cảnh gia đình. Thì ngày xưa đó, lúc mang thai nhà Thi được gần 5 tháng thì cha mẹ sống ly thân với nhau. Thì Thi nhà Thi được hơn 1 tuổi thì em nó phải chứng kiến ra tòa để cha mẹ ly hôn. Thì từ đó đến nay là mấy mươi năm rồi, Thi bao nhiêu tuổi thì hai mẹ con sống với má già là không có đàn ông. Thành thử ra nói chung thì cũng không có hiểu được tâm lý đàn ông như thế nào, cho nên là cái chuyện mà xử sự tốt xấu mình cũng không biết. Với bản thân tôi cũng vậy, tôi cũng không được tình cảm của người cha rồi cả người chồng của mình á, cho nên là mong muốn con mình á, cái khuyết của cuộc đời của mình bù đắp cho con mình. Trước mắt tôi thì tôi nhìn thấy em có vẻ là một người đàng hoàng, một người sống có tình cảm, có tâm hồn. Tại vì mẹ đã chịu nhiều bất hạnh thiệt thòi rồi, cho nên rất là lo sợ con mình nó không được như mình thì đau lòng lắm. Dạ, rồi, cảm ơn cô. Nói chung là mình phải mở rào liền thôi Linh à. Cái là hai bên đều có thể có những cái chỗ khiếm khuyết và cũng có gần như là có cái mấu ráp mà có thể ráp thành một cái bức tranh liền lạc. Rồi, mở rào. Đấy, em tự do hoạt động nhiệm vụ của mình đi. Dạ em chào anh. Chào em. Dạ, đến đây em có tặng cho anh một món quà là... Rồi, cảm ơn em. Anh cũng có mang. Trời ơi. Người ta tặng quà đẹp, tặng cái bao gì thế? Dạ, Bên ở ngoài bên nó trong xấu nó xí. mới chất lượng. Đúng rồi, xấu xí chứ quan trọng là bên trong chất lượng thôi. Em tò mò. Dạ, đây là của chị Vân. Ủa? Dạ, cho em gửi Ủa, chị tự Vân. nhiên sao kỳ vậy? Dạ, còn đây là của anh Linh à. Cảm ơn nha. Nhưng mà chị Vân với anh Linh nhớ lấy số em để biết sử dụng. Đừng có nói là bia nghe, chị không biết uống bia đó. Đừng có nói Dạ, thuốc đây mọc là gì. của mẹ em. Dạ, cho con gửi cho cô. Trời ơi. Trời ơi, sao mà chu đáo dữ vậy? Dạ. Tặng đủ hết trơn vậy. Đừng có nói cả trường quay có hết luôn nha. Dạ em không đủ. Còn gì nữa? Ý em Trời quên, ơi. em quên. Quan trọng mà quên. Cái món quà này nặng lắm. À vậy à? Dạ. Chu đáo quá trời. Trời. Đây anh tặng em. Dạ. Em không hỏi nó là cái gì à? Dạ cái gì vậy anh? Thùng bia á. Trời ơi. Trời đó, coi tôi chết rồi. Ôi em để dưới luôn đi, em để dưới Dạ. luôn. Dạ em suy nghĩ hoài, em không biết tặng bạn gì, thôi em mua thùng bia em tặng. Mà sao em uống bia nhiều mà sao cái bụng em không bự ha? Em phải thể dục để em có được một cái sức khỏe để em uống cho nó tốt hơn. Trời. Dạ. Bù lại. Cái này là một cái sản phẩm để em sử dụng hàng ngày. Dạ, rồi em cảm ơn anh. Bây giờ ta bắt đầu câu chuyện đi.
Em mắc cỡ quá em không biết Thôi mắc cỡ cái gì mà mắc cỡ. Thôi em hỏi anh trước đi. Dạ em cũng tự nhiên em nhìn em không biết hỏi. Anh Linh mò giùm em cái anh Linh. Em thấy anh thế nào? Em thấy anh thế nào ta? Dạ đầu tiên thì em thấy anh rất là chu đáo, suy nghĩ biết trước biết sau. Em hỏi anh gì nữa đi. Dạ em tự nhiên em cũng nói rối không biết hỏi sao. Anh thấy em sao? Dạ Thì em cũng là một người con gái dễ thương, hiền, cũng vui. Nói chung là trên mặt có nụ cười là anh thấy vui rồi. dạ em bị cái là nhiều khi trong mình không có buồn bực gì hết nha, cái tự nhiên mình không cười, cái mặt y như là ai giật nợ mình vậy đó. Vậy em hãy ghé kịch Học Vân coi, hài nhiều là em sẽ vui rồi. Dạ gặp nhau mà lỡ mà em có quên á, anh nhắc cười lên nha, tụi em không có, nhiều khi mình không có để ý á. Không, nếu anh nhắc em thì nụ cười đó là diễn rồi. Cười Mẹ thì tự lên nha, mình nãy cười. giờ nói chuyện là thấy hơi bị dày dày á nha. Dạ ai cũng kêu em bóng hết chị, nhưng mà có quyền nói, còn em có hay không thì em tự hiểu. Trời ơi, Thì rồi sẽ biết đúng không? Dạ. Nhưng mà chị thích anh mạnh mẽ lên để nó hợp với cái vóc dáng. không mà tới lúc này anh chưa có lập gia đình. Nãy giờ anh cũng nói là cái của anh là nhậu hơi bị nhiều đó. Dạ Hầu như mấy bạn nữ hơi sợ em đó chị Vân. mà Sợ chứ trong bộ. tương lai rồi anh có hạn chế bớt không, anh có dự định không? Hiện tại thì anh trả lời được, còn nếu mà tương lai nó thuộc là cái vế sau, anh không thể trả lời được lúc đó. Ví dụ lúc này anh nói là được, nhưng mà nó không được thì lại là không hợp lý. Thì bây giờ tạm thời tương lai thì để cho tương lai trả lời. Nhưng mà em nói vậy thì thật sự là người phụ nữ ta lo đó. Dạ Mình cũng phải biết kiềm chế, mình ở tương lai chắc có thể anh sẽ bỏ được. Chứ ai lại nói tương lai không biết là đủ nữa về Dạ uống nhiều hơn nữa sao? em nghĩ là mình nói sự thật nó sẽ hay hơn ở sân khấu ở đây rất là nhiều người để nhìn thấy những cái lời em nói. Mình phải quyết đoán là mình phải bỏ, bởi vì mình biết cái đó là nó không tốt. Cái bỏ không là do mình mà, cái này đâu phải, nó không phải là khó bỏ đâu. Dạ thì bỏ hay không là do mình, nhưng mà ngoài cái bỏ hay không thì cái công việc cũng cần một cái mưu sinh. Em cũng hiểu, nếu em làm du lịch thì du lịch bây giờ đi mà gặp đối tác rồi tiếp khách thì không thể nào uống một ly cà phê rồi hết ly cà phê lại kêu ly khác được, mà lại là những lon bia, thì có nghĩa là cái công việc của em nó lại cuốn vào cái khuyết điểm của em, nên nó tạo thành một cái gọi là gắn liền. Vậy thì coi như cả đời là em cứ đi làm du lịch là em nhậu. Em nói thế thì tất cả mọi người làm du lịch là đều nhậu hết, uống nhiều như vậy hết. Dạ, nó cũng không hẳn. Ví dụ em ổn định được một thời gian, đối tác em nhiều, em có thể không nhậu mà là bạn nhân viên của em nhậu thế em. Có thể đó, Dạ. em nói vậy. Em có cái tài lẻ nào không ngoài cái diễn kịch ra? Dạ, ngoài cái diễn kịch ra thì trước đây em lại là có một cái đam mê là làm đẹp cho phụ nữ. Ví dụ em trang điểm, làm tóc. Cắt cho bạn gái bên kia được không? Em có thích cắt mái không? Nhờ anh cắt mái luôn nè. Cái mái á, cái Dạ mái được. của em chị thấy cần nên sửa chữa chút xíu á. Trăm nghe không bằng mắt thấy. Đúng Em không? tin anh không, để anh cắt tóc cho Đây em. nè, cái mái của em hơi bị dài nè. anh có mang đồ nghề không? Vào chương trình thì anh có mượn được một Ôi cái cây kéo. Đó. Nhưng mà không phải là cây kéo cắt tóc anh Kéo Linh cắt à. giải. Dạ, kéo cắt giấy luôn. Bây giờ em có tự tin để cho anh cắt không? Dạ rồi, tự tin anh Dạ. Em cứ ngồi yên, em có thể khòm xuống một tí được. dạ rồi. Kéo nó mới cắt quần, may quần sáng á. Tôi đó, tôi cũng có học cắt tóc, uốn tóc đó. Lũ Đông Kinh đó, tôi nhìn là tôi... Wow. Đừng có Chị sâu đừng quá nhìn nha. em quá, em run. Mất mái của người ta đó. Mẹ ơi có đem nón cho con mẹ. Em có thể khòm xuống một tí nữa để nó dính tóc. Thực ra nhà tự nhiên có người yêu hay người chồng mà vừa biết cắt tóc vừa biết làm đẹp cho mình á, rồi xong lại còn biết đóng kịch hài hước cho mình, nó vui quá ha. Xong rồi chị. Lại làm vậy luôn hả bé? Thấy được không chị ha? Rồi, kết quả là em mất đi một số tóc. Đắp lại đi. Em á thì mọi thứ biết một chút, cái này em Cái tự đàn tập. này là cái đàn gì em? Ukulele. À,
Từng ngày trôi qua mau em chờ trong tiếng yêu, mà sao cứ để em chờ hoài à. Người gì đâu vô tâm để người ta nhớ mong, còn kêu em là cô bé này cô bé kia. Thấy ghét anh ghê sao em lại nhớ anh, thấy ghét anh ghê sao em lại thương anh. Những lúc bên anh sao mà cứ nhìn mãi anh, để rồi mang hình anh vào trong mơ. Thấy ghét anh ghê sao em lại nhớ anh, thấy ghét anh ghê sao em lại thương anh. Chẳng hiểu cho em sao mà cứ đùa với ai, để người ta buồn hiu vì ghen tuông. Thật đáng ghét anh, ghét anh, ghét anh, ghét anh, thật đáng ghét anh. Bữa đầu gặp nhau mà ghét quá ghét gì? Không, Con ghét gái nó thương ghét á, là thương quá chị. ghét dễ thương á. Là đến lúc chúng ta quyết định. Cho em hỏi cái nút nó nằm đâu? Em cũng muốn hỏi. Tùy em sẽ muốn bấm chỗ nào thì em bấm. Ủa nó đâu rồi ha? Trái tim mình rung động thì mình bấm, không rung động thì không bấm. Em bấm hết được rồi. Em bấm rồi đúng không? Dạ. Em cố tình bấm hay là vô tình bấm? Em có nhận thức em bấm ngay cái tịch luôn. Rồi. Thôi tôi với ông đi uống trà sữa đi, chứ không cần nữa, không cần. Thế rồi. Nói chung là khi con tim người ta mách bảo thì mình cứ làm thôi, đừng sợ điều gì cả. Thậm chí tôi chưa đếm các bạn có thể bấm được, để cho thấy rằng là các bạn đã tìm hiểu được với nhau rồi ha. Chúc mừng các bạn. Rồi nắm tay nhau đi, như thế là hay rồi. Dạ. Mình phải chủ động trong tất cả mọi công việc, như thế là tốt. Em nói với mẹ cái gì đi. Dạ thì con chỉ hứa là con sẽ là một người đàn ông tốt. Dạ. Tốt với ai? Tốt được rồi, nói chung Không được. Dạ, người đàn ông tốt đối với gia đình. Con thú giờ nhiều khỉ lắm à. Hả? Như sao muốn làm gì chồng? Dạ thì em thích đến những cái nơi mà nó cảm thấy nó thoải mái, không có không thích đi như đi xem phim hay đi nó Phải chờ chút xíu, chờ chút xíu. có nghĩa là không thích thấy con người, chỉ thích thấy thú. Đúng rồi đó. Dạ, các bạn sẽ chờ một tí xíu để tham gia vòng quay may mắn của Toshiba. Mời các bạn. Cũng rất cao, cũng rất to. Thành công thì ít, còn đa phần ly hôn nhiều. Muốn được đưa đi công viên nè, đi sở thú. Cặp này lạ quá nha. Thôi em cứ tưởng đâu là cô ấy là không chọn chàng trai chứ, mà không ngờ cuối cùng lại là nhấn nút. Đôi khi tình yêu hiện đại nó như vậy đó. Có một bài hát rất hay là con gái nó có là không, con gái nó không là có. Không, mà em nói có là có, mà không là con không. gái nói một là hai, con gái nói hai là một. Và bây giờ chúng ta hãy xem cặp đôi thứ hai của chúng ta trong ngày hôm nay thì sẽ hiện đại hay là hải điện như thế nào nhé. Rồi, đâu hạ xuống. Con gái bây giờ cũng lạ, không biết đâu mà lần. Rồi xin mời chàng trai, hãy xuất hiện nào. Nhân vật của chúng ta từ từ bước lên sân khấu. Chào Linh. Hả? Mời bạn ngồi. Bạn đâu xuất hiện tôi giật mình, tôi kiếm hoài không thấy. Bự vậy mà kiếm hoài không thấy. Tên là gì? Dạ em là Toàn. Toàn. Nay mặc áo ấn tượng nha, tôi thích áo này nè. Thanh niên tình nguyện nè. Bạn bao nhiêu tuổi? Dạ em 23 tuổi. 23 tuổi, còn rất trẻ. Cũng rất cao, cũng rất to. Cái gì? Cao to phải không? Cao được to. rồi. Và bây giờ mời bạn nữ của chúng ta bước ra sân khấu. Mời bạn. Ôi trời ơi, chị cảm ơn em. Lần đầu tiên có một người phụ nữ tử tế như vậy. Trời ơi, mừng quá. Em nói sao tôi thấy phụ nữ toàn là những người tử tế không à. Cái này tử tế đặc biệt riêng cho Cát Tường. Em tên gì? Em tên là Lê Tuyết Nhung ạ. Lê Tuyết Nhung. Năm nay Nhung bao nhiêu tuổi? Dạ em 22 tuổi ạ. 22 tuổi. Nhung đang làm gì nè? Dạ em làm bếp ạ. Làm đầu bếp. Dạ. Ồ, là nếu nấu được rất là nhiều món ăn ngon đúng không? Dạ. Bạn có thích ăn uống không? Cái đó thì ai cũng thích. Tôi xin hỏi bạn lý do tại sao hôm nay bạn đi đến đây để tìm một người hẹn hò mà mặc áo tình nguyện là sao? Có lý do gì dạ, không? tại trong em công tác ngành đó toàn mặc áo sơ mi trắng không à. Hôm nay mới mặc áo này cho nó nổi. Mặc áo thì cho nó nổi. Bạn làm cái ngành gì mà mặc áo trắng không vậy? Sinh viên hả?
Dạ không, em công tác tại tòa án Thuận An tỉnh Bình Dương anh. Dạ thư ký tòa. Thư ký tòa án. Thư ký. Luôn luôn xử những vụ án như thế nào? Chỉ hòa giải thôi chứ không có xử giải quyết những vụ án nhỏ như ly hôn hay dân sự nhỏ thôi. Ly hôn mà là nhỏ. Hồi đó giờ bạn có hòa giải thành công một cái vụ nào chưa? Thành công thì ít, còn đa phần là ly hôn. Thành công thì ít, ly hôn thì nhiều. Để em coi coi coi. Dạ, chào chị. Đây là gương mặt của người chuyên thất bại trong những vụ giải quyết ly hôn. Ủa sao em cười? Bạn này có nụ cười rất là duyên, rất là tươi. Giống như hai cọng chỉ mà dắt ngang vậy nè trời. Trời ơi trời, chắc tôi chết với cái cặp này quá. Trời ơi là trời. Bây giờ em muốn bạn trai em đưa đi chơi là đưa đi đâu? Dạ hả? Em đưa muốn ra vô, tòa. Em muốn vô tòa ngồi chơi không? Muốn được đưa đi công viên nè, đi sở thú. Trời ơi cái gì vậy? Khoan coi liền, coi liền. Em chào anh. Giờ mà còn tình yêu đi vô sở thú nữa. Em muốn kiếm con gì hả chồng? Con sở thú về nhiều khỉ lắm mà. Hả? Vô sở thú làm gì chồng? Dạ thì em thích đến những cái nơi mà nó cảm thấy nó thoải mái, không có không thích đi như đi xem phim hay đi nó Khoan chờ chút xíu, chờ chút xíu. Có nghĩa là không thích thấy con người chứ thích thấy thú. Đúng rồi đó. Anh muốn hỏi gì đó. Em mình em thích coi thú nhiều hơn đúng không? Hả? Dạ không phải. Lâu lắm rồi tôi mới nghe cái người mà thích tình yêu trong sở thú nè. Lạ quá. Anh đừng có trấn áp người ta vừa để người ta nói không, nè. anh nghe ấn tượng quá, ấn tượng quá. Em muốn làm gì nữa nè? Em cũng không thích ai mà ăn thịt chó đâu. Có ăn thịt chó không vậy? Chưa ăn bao giờ. Được. Có ăn thịt cầy không? Hai đứa như nhau anh. Rồi bây giờ bạn nghe bạn cái sở thích của bạn mà nói rồi. Giờ tôi hỏi sở thích của bạn là gì? Thích xem phim kinh dị. Thích đi nếu buồn thì đi dạo nơi đông người. Trời ơi, một bên thì thích đi dạo nơi đông người, một bên thích đi dạo nơi không có người chỉ có thú. Vậy thấy không hợp rồi. Sở thú cũng đông lắm. Sở thú cũng vui lắm đúng không? Mẫu người của bạn là sao? Bạn thích cái người nam như thế nào? Dạ hơi cao, hơi đô con, nhưng mà không có bụng phệ. Không có bụng phệ nha. Cao đô con chứ không bụng phệ nha. Xin lỗi, đây không có phệ nha. Hóp vô đi cưng. Đây hơi bự chứ không có phệ nha. Thôi, lời nói nhiều cũng như không. Vấn đề là ta phải mặt đối mặt. Đó, tôi thấy bụng phệ rồi đó. Ráng hóp cái bụng vô đi. Hóp vô chưa? Giờ cho nhìn vô nha. Em cứ phình ra lại đi, có hóp. Hóp vô. Đừng có hóp. Có sao mình nói vậy? Không, đừng có hóp. Bởi vì đâu có bự đâu mà hóp. Bây giờ kéo màn lên cho hai bên nhìn nhau. Ráng đi, hóp 2 phút. Hóp vô. Rồi, xoay qua. Hóp đi. Bà Cát Tường bà ác quá ha. Quay qua bạn. Rồi, xoay qua. Dạ em có quà tặng anh. Phụ nữ ga lăng nhỉ. Anh có phải là người chịu đựng giỏi không á? Chịu đựng cái gì? Dạ, tại vì em có nhiều sở thích như là em hù ma người khác. Trời em Kia thích coi phim kinh dị. Cái đó sợ. Em thì làm bếp nên em cũng hay nấu tính. Trời ơi, nấu bếp tính. Anh giới thiệu bản thân của anh cho em biết với. Ủa, nãy anh giới thiệu hết rồi. Những cái sở thích đặc biệt của anh không? Sở thích đặc biệt hả? Thí dụ như là làm mấy cái đồ thủ công Trung thu thì thích làm đèn cày. Làm lồng đèn hay làm đèn cày? Thì Trung thu thích làm đèn cày. Đèn cày mà dạng hình thù á chứ không phải là đèn cày thẳng. Nhanh lên, gần hết giờ rồi các bạn ơi, còn có 30 giây nữa thôi, nhanh lên. I love you, I love you. Cặp mắt giống bông công vậy sợ gì vậy? Bảo chê tao hoài, tao có duyên vậy chê hoài. Thôi hết giờ. Đã đủ thời gian để chúng ta cảm nhận. Mặc dù nó ngắn nhưng mà nó rất là nhiều ý nghĩa. Bởi vì cái cuộc trò chuyện này rất là xúc tích, đầy hình ảnh quái lạ.
Và bây giờ đến thời khắc quan trọng nhất, chúng ta quyết định là có nhấn nút để quyết định hẹn hò với nhau hay là không. Mời các bạn đặt tay ra phía sau. Và sau 3 tiếng đếm của các Tường và anh Quyền Linh, chúng ta sẽ nhấn nút nếu đồng ý hẹn hò. Và không hẹn hò có nghĩa là không nhấn nút. Gì vậy ông, kiếm dịu vậy ông? Ông thò cái tay ra thôi. Và bây giờ 3 tiếng đếm bắt đầu. 1 2 3 3. Tôi cũng thích thấy cái trái tim màu hồng này lắm. Bạn đã thành công và hy vọng rằng sẽ không đưa nhau ra tòa để ly hôn. Bạn cảm nhận thế nào khi mà bạn này nhấn nút đồng ý hẹn hò với bạn? Tôi cảm thấy nhẹ nhàng. Còn nếu như bạn không nhấn, bạn ấy không nhấn nút thì bạn thấy sao? Cũng nhẹ nhàng luôn hả? Cũng bình thường. Bạn có biết tại sao mà bên đây nhấn nút chọn bạn không? Dạ không. Nhờ các Tường kêu bạn hóp cái bụng vô. Ví dụ như đang ở cạnh người yêu thì không bao giờ đi à? Phải không? Chắc chắn mà. Hứa vậy hả? Dạ. Bạn gọi không đi nha. Dạ. Rồi xong rồi đó, như đó được rồi. Ngoại hình bạn chỉ muốn là người đàn ông cao thôi. Là bạn có không thích cái điểm nào của người đàn ông về ngoại hình nữa không? Là đừng có mập mạp và nhìn đừng có nặng nề quá. Nhiều người lại rất thích đàn ông tròn tròn ôm cho nó sướng. Em thì em thích người phải gọn gàng tí, năng động. Anh đi gọn gàng lắm. Sao chị? Hôm nay là đúng ngày sinh nhật luôn á hả? Dạ đúng rồi, hôm nay là ngày sinh nhật của em. Mình có năng khiếu gì không? Mình thay vì người ta sinh nhật được tặng quà, còn mình sinh nhật mình ví dụ hát bài tặng mọi người chẳng hạn. Em tên là Thu Thảo, hôm nay em 25 tuổi và em là giáo viên dạy tiếng Anh ạ. Rồi, mình chờ bạn nam của mình. Mời bạn trai. Chu đáo quá ha. Xin chào anh Quyền Linh, chị Cát Tường và bạn bên cạnh và quý vị khán giả. Thì em tên là Lại Thái Danh. Ngày này 24 năm trước thì em cất tiếng khóc chào đời đầu tiên. Nghĩa là hôm nay sinh nhật của bạn. Dạ. Happy birthday. Cảm ơn anh. Bạn đang làm nghề gì? Dạ, hiện tại em đang làm nhân viên ngân hàng. Em là khâu tìm kiếm khách hàng cho vay. Tìm kiếm khách hàng cho vay hả? Dạ. Trời, chúc nhiều người vay lắm nha. Làm ngân hàng thì nhiều rủi ro lắm. Cũng giống như cưới vợ thì cũng rủi ro. Theo bạn làm sao để mình chọn vợ đừng rủi ro? Tất nhiên là muốn cũng giống như ngành học của em thôi. Thì qua một thời gian phải mình thẩm định, mình xem xét tình hình, gia thế, hoàn cảnh gia đình rồi về mọi thứ về bạn đó thì mình để xác định được bạn đó như thế nào. Mình thẩm định thế nào để tôi biết người đó là người mẫu tương lai của mình? Thì mẫu hình của em á là thứ nhất là tóc dài. Tóc dài. Dạ, chỉ cần tóc dài là em rất là ấn tượng. Tại vì khi mà thấy mái tóc người phụ nữ mà xõa xuống và chải kia thì thực sự là em cầm lòng không được. Thứ hai là cao từ 1m58 đến 1m65, biết nội trợ. Rồi để chị hỏi Thảo coi sao. Mình xinh như vậy không lẽ trong môi trường xung quanh mình không có đối tượng nào theo đuổi sao? Tại sao phải nhờ đến Cát Tường với anh Quyền Linh? Nói chung là khi vào trường sư phạm nó là một cái môi trường con trai giống như là một loài động vật quý hiếm vậy đó. Trường thì có 6 thầy và thầy nào cũng có hết luôn à. Nhưng ngoài giờ mình làm trong trường, mình đi ra ngoài đâu phải mình làm suốt đâu. Rồi môi trường ở ngoài cuộc sống nữa làm chi? Thì nói chung là ở trong trường với nhau thì các chị lớn hơn á, chị nhiều khi các chị cũng hay giới thiệu người nọ người kia, nhưng mà gặp 5 lần nào cũng không hợp hay như vậy. Không hợp là không hợp chỗ nào? Bởi vì bạn ấy không cao lắm, thành ra đến ngang tay em là họ tự hết. Là về chiều cao hả? Là lùn hơn á hả? Là tự họ chạy về hết á. Ủa bên kia cao bao nhiêu vậy? Dạ em cao 1m70 chị. Được không? Cũng được. Cũng được ha. Nãy giờ bạn nghe giọng nói bên đó bạn có ấn tượng gì không? Dạ, giọng nói của bạn rất là dễ thương. Giọng bình thường nó khác, mấy bữa nay hét nhiều quá, ngày hét mấy tiếng hồn như nó vậy đó. Vậy là giọng bạn còn dễ thương hơn nữa anh. Dễ thương hả? Nhưng mà bây giờ em nếu mà được thì em dự định bao lâu mình tiến tới hôn nhân được? Dự định của em thì khoảng 2 năm chị. Với Thảo thì sao? Thảo dự định cũng vậy ạ. Cũng 2 năm. Dạ. Vậy là thấy có những điểm tương đồng rồi. Dạ. Bạn Thảo có thể giới thiệu về bản thân mình một chút xíu, sở thích của mình, thói quen của mình hay là những cái ưu điểm gì đó? Nói chung là em nấu ăn không có giỏi lắm, nhưng mà những chuyện như là may vá thì em làm được. Anh nghĩ rằng cô gái bên kia là một trong những hình mẫu của gia đình đấy. Dạ. May vá thiêu thùa. Dạ. Nhưng mà riêng nấu ăn thì không giỏi, từ học. Không giỏi thì cũng không sao. Nấu ăn không giỏi thì có thể học anh, không sao hết. Bạn là quê ở đâu? Em ở Vũng Tàu. Em thì ba em ở Bắc, mẹ em ở Trung. Em sinh ra ở miền Tây và hiện tại đang sống ở miền Đông. Lạ vậy đó hả? Vũng Tàu nhưng mà mình làm việc trên này chứ hả, đúng không em? Dạ đúng rồi, em làm việc ở thành phố Hồ Chí Minh chị. Nhưng mà tiêu chuẩn lấy vợ kinh tế em làm thì mình giữ hay là giao cho vợ giữ? Tất nhiên là sẽ giao cho vợ giữ. Nếu mà vợ biết cách chi tiêu kia thì luôn luôn em kiểm soát hả? Dạ không, tất nhiên em không kiểm soát rồi. Ví dụ tiền lương, ví dụ lúc đó em lương khoảng 15 triệu
thì em đưa cho vợ khoảng 12 triệu, em giữ 3 triệu để chi tiêu về các khoản của em nữa. Rất là dễ thương. Nếu như em suy nghĩ như vậy thì anh nghĩ rằng đây cũng là một mẫu hình lý tưởng. Nhiều cô gái cũng để ý rồi. Nhưng mà sau này ví dụ như lấy nhau kết hôn về là mình ở đâu em? Mình vẫn lập nghiệp ở Sài Gòn hay mình về Vũng Tàu? Dạ thì nếu mà ở Sài Gòn làm ăn tốt thì mình cứ ở Sài Gòn hả chị? Đúng rồi, ở đâu mà môi trường đầu tư tốt mà phát triển thì mình cứ ở thôi, không quan trọng. Thảo Ở đâu có quê tiền, có tình, Em ở làm Đồng nở. Nai. Rồi bên đây anh nghĩ rằng cũng hợp đó. Bên đây Nhưng ba mà bây mẹ giờ bạn ở này xa cũng thì là sao nhà anh giáo Linh? đúng không? Ta là Không ở sao, vấn đề để gặp nhau họ sẽ quyết định điều đó. Ngày xưa giờ bạn đã trải qua mấy mối tình rồi? Dạ từ xưa giờ thì chính thức là 2 mối tình. 2 mối tình. Bạn có những khuyết điểm nào mà bạn cần phải khắc phục khi mà chúng ta đến mối tình thứ 3? Em cũng không rõ nữa, em cũng không biết. Em thấy không biết được chính mình luôn hả? Không, em thấy em không, hầu như không có khuyết điểm, chỉ là hơi xấu trai đó. Còn ưu điểm là gì? Ưu điểm của em hả? Ưu điểm của em thì nhiều lắm. Chơi được thể thao nè, biết nấu ăn nè, biết nội trợ nè. Một người đàn ông mà không có ưu điểm gì hết, cảm giác như thế nào? Em thấy rằng là biết nấu ăn và biết chăm sóc gia đình như vậy là ưu điểm rồi. Là ưu điểm nào phải không? Nhưng mà em nói ở Đồng Nai là khúc nào? Đồng Nai rất là rộng. Là cũng ở gần Sài Gòn nhất rồi đó. Em thấy đâu. Chuyện sao địa lý hoài nó không có quan trọng, cái đó đâu có sao đâu. Hơn thua là bạn nam có đi được hay không. Em không thích gì nói luôn để anh biết. Em không thích những người mà cứ bạn gọi ra đi ngay là thấy không, không thích. Rồi để anh hỏi bạn gọi đi không nha. Bạn gọi em đi ngay không? Bạn gọi ha anh? Tùy vào trường hợp nữa anh. Ví dụ như đang ở cạnh người yêu thì không bao giờ đi anh. Phải không? Chắc chắn mà. Hứa vậy ha? Dạ. Bạn gọi không đi nha. Dạ. Rồi xong rồi đó, nhiêu đó được rồi. Ngoại hình bạn chỉ muốn là người đàn ông cao thôi, là Cao bạn có không ráo. thích cái điểm nào của người đàn ông về ngoại hình nữa không? Là đừng có mập mạp và nhìn đừng có nặng nề quá. Nhiều người lại đó thích đàn ông tròn tròn ôm cho nó sướng. Với em thì em thích người phải gọn gàng tí cho năng động. Anh đi gọn gàng lắm. Sao chị? Hôm nay là đúng ngày sinh nhật luôn á hả? Dạ đúng rồi, hôm nay là ngày sinh nhật của em. Mình có năng khiếu gì không? Mình thay vì người ta sinh nhật được tặng quà, còn mình sinh nhật mình ví dụ hát bài tặng mọi người chẳng hạn. Em hát dở lắm nha, nhưng mà em cũng sẽ... Đúng rồi, mình sinh nhật mình phải làm gì đặc biệt hơn. Dạ. Trên đường anh tìm kiếm, đã biết bao lần đau buồn, và rồi gặp được em, một người làm ấm lại. Biết nghĩ suy thiệt hơn, biết sống cho ngày mai. Từng ngày anh lại thấy yêu và nhớ em nhiều hơn. Để anh hát cho một cô kia nghe được. Bạn có ngại khi người bạn nữ lớn hơn mình, tuổi hơn mình không? Dạ chuyện đó thì không sao hết chị. Tại vì yêu nhau đâu quan trọng tuổi tác vậy. Rồi. Anh thấy cô giáo kia rất là chững chạc ha. Bạn đi đây hôm nay có ai đi theo ủng hộ mình không? Có, em trai. Em trai em đâu? Xin chào chị Cát Tường, chào anh Quyền Linh ạ. Vậy em thấy anh bên đó làm sao? Như lúc ấy anh ấy nói đó là không có khuyết điểm gì hết ngoài cái xấu trai ấy. Còn em cũng xin nói anh là chị của em là tính cách rất là chính chắn đó, nghiêm túc trong mọi quan hệ, nên là cũng mong anh là tí nữa kéo đàm lên là chúc anh thể hiện được cái sự chính chắn của bản thân. Cảm ơn em. Còn bạn, hôm nay bạn có đi với ai không? Dạ, em đi với bạn học đại học của em. Dạ em là bạn thân của Danh. Thì em cũng biết Danh cần một người con gái, và xa hơn nữa là một người vợ mẫu mực. Thì em nghĩ ai còn mẫu mực hơn được một người trong nghề nhà giáo là giáo viên. Dạ. Thì việc tiếp theo là em chỉ chúc Danh may mắn và chờ nhấn nút mà thôi. Dạ. Rồi, cảm ơn em. Như vậy cũng ổn ha, đánh giá hai bên cũng tốt rồi đấy. Dạ. Chúng ta kéo màn lên. Hai bạn có thời gian là 2 phút. Nhìn thật kỹ vào mắt nhau và quyết định. 2 phút bắt đầu. Tặng bạn. Cảm ơn nhé. Hành giấy mình tự làm đó. Thank you. Đúng rồi, happy birthday. Cảm ơn ạ. Em thì thường coi bói chỉ tay. Đâu bạn thử xem. Coi bói không? Có, em cũng hay coi bói lắm. Hay coi bói lắm hả? Dạ. Rồi, coi cho đúng đó nha. Tay em mềm. Coi có yêu được không? Phải là vợ mình không? Em nghĩ bạn nữ này số tốt anh, rất là tốt. Sau này công danh và mọi thứ trong cuộc đời nó đều êm đềm. Gì nữa? Nhưng mà tình duyên không được tốt lắm. Không tốt tao mới tới đây chứ bộ. Bạn sẽ có một đứa con gái và một đứa con trai. Coi vậy cũng như không. Nói giống như đúng rồi vậy đó. Dạ thì Không, em thấy là cũng đúng đấy. Coi coi bạn nữ lên lấy chồng làm gì? cái này em không biết anh. Sau này mình có gì thì mình sẽ ra một buổi hẹn hò khác để mình sẽ coi kỹ hơn những thứ khác nữa. Ủa hẹn hò hay là coi bói? Dạ. Coi bói xong hẹn chị. Rồi bây giờ hết thời gian coi bói nha, tôi tính thời gian nói chuyện với nhau về tình yêu nha. Bạn có gì hỏi mình không? Nhất là tóc bạn dài. Em
cảm tình đầu tiên là nhìn màu tóc dài là em thích rồi. Thứ hai là dáng bạn thì cũng rất là chuẩn. Bạn cảm nhận mình thế nào? Thì cũng ổn, một bạn nam cũng là một người của gia đình, là nhưng mà nhìn cũng chín chắn. Còn có gì hỏi mình nữa không? Quan điểm của bạn về một người chồng thì như thế nào? Thì biết phải chung thủy. Cái đó thì chắc là mình rất là ổn. Chân thành và chung thủy thì mình có. Và biết quan tâm mấy con cái. Một câu thật ngọt ngào về tình yêu. Nhìn thẳng vào mắt nhau, nhìn thẳng vào mắt bạn gái, nói một câu thật là ngọt ngào nào. Mình cùng bấm nút nha. Mình sẽ anh sẽ mang đến cho em những cái điều mà tốt nhất em từng mong đợi. Nhỏ hơn ta tuổi mà kêu anh. Không sao anh. Nghĩ sao, ví dụ như nhỏ hơn tuổi rồi kêu anh có gì không? Dạ không, trong tình yêu đâu có quan niệm tuổi tác anh. Yêu là con trai là anh, dạ đúng rồi. nữ là em đúng không? Dạ. 5, 6 tuổi, 10 tuổi cũng kêu bằng em hết. Dạ. Phải không? Dạ phải. Trời ơi, được. Bạn nữ sẽ hứa gì với bạn nam? Nếu như mà là một người bạn trai và một người chồng của em trong tương lai thì chắc chắn cái sự nỗ lực hết sức mình của em để đem lại hạnh phúc gia đình đó là điều em hứa. Rồi, hết giờ. Đây, đặt tay vào nút nha. Suy nghĩ rồi chúng ta quyết định xem có bấm nút hay không. Nút đâu anh? Đấy. Em đếm hay anh đếm? Tự đếm luôn đi. 1 2 3. Hết thời gian. Sao vậy bạn? Vì con gái khi mà lớn tuổi hơn thì cái mặt thường nó già hơn. Nhất là nếu sau khi mà sinh nở hay khi làm mẹ rồi thì nó lại càng già nữa. Như vậy nó rất là cọc cạch, khó mà có thể cân xứng khi đi cùng nhau. Anh nghĩ rằng cân xứng đấy chứ, 1 tuổi không là gì cả. Tại vì cái mặt của em bẩm sinh đã già hơn tuổi rồi. Anh rất là bất ngờ về việc đó, bởi vì trong lúc nói chuyện với nhau, hai người cũng đã đồng quan điểm với nhau, rất là dễ thương. Em cũng rất là tiếc vì bạn nam hôm nay với tính cách cũng như về công việc, về nghề nghiệp, về mọi thứ rất là hợp với em. Bạn có khó không khi mà suy nghĩ không bấm nút? Rất là khó. Thì cảm thấy rất là buồn vì khi nghe cái bức rèm thì với những gì bạn nam thể hiện về quan điểm cũng như về cách sống và lối suy nghĩ rất là hợp với em. Bạn nam cảm thấy như thế nào? Dạ, em cảm thấy thì chưa có đến duyên được với nhau thì làm bạn hay gì, không sao hết. Dạ. Biết đâu lại trên chương trình lại chưa được nhưng mà sau này lại được thì sao vậy? Hẹn hò là bắt để tóc dài đúng không? Dạ. Rồi được rồi, để tôi truyền đạt lại. Già luôn không? Để Tóc tóc dài dài 5 năm già rồi. 3 năm thôi là dài ngang vai rồi là được rồi. Bạn không thích người phụ nữ ở điểm nào? Em không thích bạn nữ ở H5 N4. Dạ, H5. Dạ, H5 có nghĩa là hay giận, hay hờn, hay ghen và là hung dữ. Còn N4 có nghĩa là hay nhõng nhẽo, ngang ngạnh. Chào em tên là gì? Chào chị Cutter, chào anh Quỳnh Linh. Chào em bạn. tên là Bé, hay gọi là Baby á. Em 24 tuổi, là nhân viên văn phòng. Bé, tình rất là ấn tượng ha. Xin mời chàng trai xuất hiện. Xin chào. Chào bạn. Chàng trai bên đây là Em xin tự giới thiệu, em tên là Tường. Tường, bé Tường. Bao nhiêu tuổi? Em năm nay 25 tuổi. 25 tuổi. Bạn làm nghề gì? Dạ, hiện em là chuyên viên nghiên cứu phát triển của công ty cổ phần bón Bình Điền. Cái gì mà nói một hơi không có nghe kịp. Phát triển. Dạ. Nghiên cứu về phân bón. Dạ đúng ạ. Trong công ty bạn chắc nhiều bạn nữ lắm mà sao không có quen mà đi đến chương trình bạn muốn hẹn hò? Do là nhà em trồng ngò nhiều quá. Dân gian ta có câu là thò tay mà mất cọng ngò, thương em đứt ruột giả đòn ngó lơ. Em cũng không biết tại sao nhưng mà khi thấy bạn nữ mà có cảm giác thích lại cứ lại ngó lơ. Ngại đúng không? Dạ. Không dám nói. Bé nè, Dạ. nhìn thấy em thì rất là năng động nè, rồi trẻ trung nữa mà tại sao mình phải cần nhờ tới chương trình ha? Thì em chắc cũng phải nhờ chị Cutter tư vấn cho em thôi, chứ không biết hiểu sao trong em thì em nhìn trong gương thì em nhìn cũng được đó. Rất được. Nói chuyện thì rất là hài hước, vui vẻ. Mà không hiểu sao em không có lọt vào mắt xanh của bạn nam hay sao? hình như các bạn nam thích những người dịu dàng hơn, những người tóc dài hơn á. Em thì hầu như là không có để tóc dài đâu. Mà từ hồi nhỏ đến lớn là mình có để tóc dài bao giờ dạ, chưa? em để tóc ngắn thôi. Tóc ngắn từ hồi đó đến giờ. Dạ. Nhưng mà là em chưa quen với ai hết. Nói thật sự là em chưa quen ai. Từ đó giờ chưa quen ai hết luôn. Dạ, chưa. Vậy là chưa có nắm chưa đúng rồi. Ồ, trong trắng tinh nguyên luôn. Còn nguyên luôn. Còn nguyên luôn nha Linh ơi. Dạ, hấp dẫn nha. Ê, bạn trai thấy sao?
Bạn gái bên kia chưa quen ai hết, chưa có mối tình nào hết, còn bạn thì sao? Thật ra thì em cũng quen cũng 2-3 mối tình gì đó, nhưng mà đa số là tình yêu sét đánh không à. Ra gặp nhau cái kịch cái là yêu à. Kịch yêu sao? Là vô tình đi trên xe buýt hay gì đó rồi tụi em chỉ gặp nhau, nhìn nhau rồi tự nhiên yêu luôn. Yêu luôn. Tôi xin hỏi bạn thích phụ nữ tóc dài hay tóc ngắn? Thích một bạn nữ có mái tóc dài, đặc biệt là thắt cái bím. Em không hiểu tại sao nhưng mà thấy bạn gái mà thắt cái bím là tự nhiên em thích liền. Thích liền. Nhưng mà bây giờ chị nghĩ là nếu như mà tóc nó cũng đâu quan trọng đâu em. Bây giờ em gặp cái đối tượng đó, tánh tình người ta tốt, người ta phù hợp với mình, thì chị nghĩ tóc dài hay tóc ngắn nó không có quan trọng. Dạ, quan trọng với em á, thì người phụ nữ là phải, đặc biệt là thích ăn hàng. Ủa sao vậy? Gì kỳ vậy? Tại vì theo em á là ăn hàng là tính trời cho, cơm canh khỏi tốn mà khỏi lo rửa nồi. Trời đất ơi, là coi như là vợ là hai chồng là coi như đi ăn hàng thôi, khỏi nấu nướng, Làm khỏi thơ hay quá. Dạ, đúng rồi. Biết làm thơ hả? Bạn có hay làm thơ không? Dạ lâu lâu rồi thì em cũng làm thơ con cóc bậy bạ vậy. Thơ cóc rồi bạn đọc cái bài thơ nào bạn thích nhất? Thơ tình á, thích nhất bạn đã từng làm? Dạ, bài thơ thì em tự em sáng tác thôi. Rồi. Là anh yêu em không vì sắc đẹp, cũng không vì lợi lộc giàu sang. Anh yêu em bằng tình yêu chân thật của một đời thơ dại ngây thơ. Của bạn làm? Dạ. Cái nào hay hơn đúng không? Cũng nhiều, lâu quá rồi con cóc nhảy đi hết rồi. Thôi để tôi hỏi bên đây nè, bé ơi, bây giờ em thích cái người bạn trai của mình là người như thế nào nè? Em thì đơn giản lắm. Thứ nhất là chân thật, thứ hai là hài hước đó. Rồi là người là phải đem đến cho em có cái niềm tin. Bạn nam bên kia có mong muốn người bạn nữ của mình như thế nào không? Để tôi qua tôi coi mặt luôn nè. Mẫu người lý tưởng của bạn như thế nào? Em mong muốn một bạn gái là tính cách vui vẻ, hay cười, đặc biệt là có chiếc răng khểnh, tóc thì thắt bím, và bạn ấy thì không cần phải dịu dàng lắm mà có cá tính, mạnh mẽ và nói chung là hoạt bát là nhiều quá nha, răng khểnh rồi thắt bím này kia đủ hết ha. Bạn gái bên kia nhờ chị hỏi giùm em là em có biết hát không? Dạ cũng biết chút chút nhưng mà hát giọng cổ thôi chị ơi. Hát giọng cổ hả? Dạ. Thôi kệ, miễn có âm nhạc là được. Làm bậy câu á. Dạ. Cô hai ơi, cái bông lan cánh trắng nhị vàng, còn cái bánh bông lan cánh vàng nhị cũng vàng luôn. Chắc là mai mốt đây tôi về tôi ở luôn nơi này. Được. Chị thì chị nghĩ là hai bạn là hợp với nhau. Dạ. Nhưng mà chỉ có một cái điều là chị đang còn lấn cấn thì không biết em có vượt qua được hay không. Đó là cái vấn đề tóc dài hay tóc ngắn. Chị nghĩ nó không có quan trọng đâu em. Không sao chị, tóc ngắn thì giờ có thể là chờ 5 năm nữa cũng được. Để em chờ 5 năm nữa luôn hả? Dạ. Chờ cho dài ra hả? Dạ. Chứ vậy? Tại vì người Việt Nam mình em thấy tóc dài thì rất đẹp. Và chờ 5 năm nữa thì mình cưới thì cái tóc dài nó có nghĩa là giờ cương quyết bây giờ hẹn hò là bắt để tóc dài đúng không? Dạ. Rồi được rồi, để tôi truyền đạt lại. Già luôn hả không? Bây giờ để tóc dài được không? Già rồi. 3 năm thôi là dài ngang vai rồi là được rồi. Bạn không thích người phụ nữ ở điểm nào? Dạ, em không thích bạn nữ ở H5N4. Dạ, H5. Dạ, H5 có nghĩa là hay giận, hay hờn, hay ghen và đặc hung dữ. Còn N4 có nghĩa là hay nhõng nhẽo, ngang nhạnh, nói nhiều và nhéo. Bạn không thích bạn gái H5N4. Dạ đúng rồi. Còn bạn gái không thích H6. H6 là háo sắc đó không? Hello. Dạ chào anh. Tóc ngắn ấn tượng quá, đẹp quá, tóc này tóc tén nè. Gì mà sao không có người yêu thì tức thiệt đó nha. Bạn nói sao á, gặp cái này mà không yêu mới lạ. Mẫu người lý tưởng của bạn như thế nào? Em thì không nhất thiết là phải giống một hình tượng ca sĩ hay nghệ sĩ. Mặc dù là mình rất là thích anh Quyền Linh. Nhưng mà em cũng có một số cái tiêu chuẩn sau. Cơ bản thôi. Thứ nhất là phải cao 1 mét, trên 1m65. Thứ hai là nước da là phải da châu Á. Da châu Á là thường da vàng thôi. Giống như anh vậy hả? Dạ đó. Nói chung là mẫu người là anh rồi đó. Thứ ba là bụng bự thì càng tốt. Trời ơi, lần đầu tiên có thấy người này lạ nha. Đó là hôm nay tôi mới thấy nghe bạn nói mấy người kia tao thích bụng nhỏ mà. Lý do tao thích bụng bự? Em thích bụng bự bởi vì tối em nằm ngủ á, em ôm cái con sâu em thấy không có sướng mà con gấu. Thế là em phải chọn người bụng bự. Chết rồi, cái này em không có rồi anh ơi. Bạn về dễ lắm, ăn nhiều vô bụng bự à.
Trời ơi, hồi đó giờ tôi làm mai bố tôi mới thấy cái cô là thích đàn ông bụng bự hết trời. Mấy ông đàn ông sao mà mắt mù hết trơn, không thấy ai hết trơn. Cô chim đẹp sao mà dễ thương dễ ớn luôn mà. Ở đây không bao giờ thấy có ai mà quen cổ lần sau tao tức gì đâu tức. Bây giờ tính sao? Không á, tôi có nhiều thằng em lắm á nha, tôi là mai tôi khu kia đó nha. Rồi kéo màn lên. Khoái cái vụ mà khoái bụng bự á. Mẫu người như Quyền Linh thì cũng không có đen, nhiều Linh trắng trắng nhưng mà thư sinh lắm ha. Rồi xin mời hai bạn. Chào bạn ạ. Chào anh. Mình có món quà nhỏ nhỏ tặng cho bạn nha. Dạ cảm ơn anh. Ảo thuật ha. Ảo thuật. Bạn có răng khểnh không ạ? Dạ em không có răng khỏe nhưng biết mà còn hỏi nữa. em có nụ cười duyên được không? Không sao, thấy bạn cười đẹp mà. Vậy ngoài quả lương ra anh còn hát được cái gì không? Nói chung là hát gì cũng được. Anh có hát rock được không? Rock được nhưng mà không có thuộc lắm. Không, em thấy anh hát giọng cổ hay đó. Còn hát rock thì không biết, em cũng đang tò mò. Để có dịp có cơ hội thì mình sẽ hát rock cho bạn nghe. Dạ em... Mình quên hỏi bạn là không biết là hồi nãy giờ bạn có chấm mình là được trung bình hay là trên trung bình không, hay là bị yếu rồi? Nhìn sơ qua thì em thấy được. Bụng mình nó không bự lắm, không biết thì bạn có thấy thất vọng không? Em nghĩ là cái bụng bự rất là dễ, em có cách làm cho bự. Cứ đi nhiều là bự, đi nhậu nhiều là bự. Thôi, hết giờ. Chung riêng gì nữa. Trời ơi, giấu cái bông trong tay áo từ hồi nào đến giờ mà nó héo queo rồi vậy nè trời. 3 khắc đếm. Chọn hay không chọn? Mời bạn để tay vào nút bấm. 1 2 3. Hết thời gian. Ủa em nhấn nút rồi mà. Có nhấn không? Nhấn nhiều không? Nhấn hoài không được đúng không? Cuối cùng cũng được kìa. Lo, rất là lo. Bên đây giật mình luôn. Bạn nghĩ sao nếu như mà bạn nữ không nhấn nút? Cũng thấy lo. Em đã nhấn, em đã đè nút lắm rồi mà sao... Em có nhấn không mà sao nó chậm vậy? Có, không hiểu sao, chắc tay em lạnh quá, em run quá. Trời ơi, tay lạnh ngắt luôn á nha. Nắm tay chút đi, lần đầu tiên nè. Đó giờ chưa có được nắm tay nè. Đó. Thế là em mới gọi hỏi kỹ thì chương trình bảo là được. Đúng, xong bắt đầu em mới thu xếp vô thì cái ngày cách cái ngày hôm ấy thì em phải đi về quê ăn đám cưới con cậu. Tức là em vô phỏng vấn, vừa phỏng vấn xong là vừa về là em đi chạy về quê ăn, chạy xe máy chở má về quê ăn đám cưới luôn. Tức là ở đám cưới thì chương trình cũng gọi cho em, gọi kêu là phỏng vấn, nhưng kêu em bận quá em không đi được. Xong cái về thì chương trình cũng gọi, mà chương trình lại gọi trúng má em mổ đục thừa. Má em mổ dạ, má em mổ đục thừa, xong cái là em cũng không đi được. Nghĩa là coi hết một tuần á thì em mới gọi nhắn tin cho chương trình, thì chương trình bảo là chưa có lịch làm nội dung. Thế là chưa tin được nội dung thì trúng ngay lịch làm nội dung thì trúng ngay dịch. Cái thôi kệ, cố gắng phải cố gắng cho bạn. Nói chung á là em người cắt duyên âm của em á chưa đúng. Đúng ra phải đưa cái người cắt đúng luôn. Có chị Hồng Vân á, cắt là chị cắt sớm luôn đó. Coi như là không, nhưng mà biết đâu được là cứ trắc trở như vậy để ngày hôm nay em gặp được một cái nửa của em ở bên này. Dạ. Em hiểu ý chị không? Dạ. Nhiều khi bữa đó lại gặp người khác sao chứ không phải là bạn bên đây sao? Không, bạn đó từ xưa giờ đó bình bạn đó thôi đó, đó cái duyên đó. Dạ. Rồi đúng rồi. Thôi hả? Dạ. Duyên là nằm ở chỗ đó đó. Bây giờ á đó, bây giờ thử đoán. Đúng rồi. Em đoán đi, em coi cái bạn bên đây, cái cảm nhận của bạn bên đây như thế nào, em tả thử à. Em nghĩ bạn ấy là một cô gái rất là cũng có cá tính, dài, da trắng. Tôm đầy nắng và gió, có là dễ thương. Nếu một mai mà em cán rễ hiền, anh xin nguyện cho nàng về dinh. Ghê. Sao ngồi đi em. Dạ. Em rau sao, ai chồng gì? Ai lấy chồng đi. Ai lấy chồng đi. Dạ. Không biết là có ai chồng chịu lấy gì? không? Dạ. Chồng gì nữa? Dạ. Giao nguyên câu lại nghe nãy coi. Dạ. Ai lấy chồng đi. Ai lấy chồng nào? Chồng ngon, chồng bổ, chồng trẻ, chồng khỏe đây. Chồng ngon, chồng bổ, chồng rẻ, chồng khỏe luôn. Thôi.
Trời, Trời ơi. thấy chưa, thấy nhà trai tôi vui chưa? Mình bên nhà gái mình nghe câu này có cái cảm xúc của mình lúc nào làm sao? Dạ. Sốc không cưng? Dạ cũng hơi sốc. Dạ Hơi hơi sốc đúng hơn không? cô. Dạ. Mình rao lại luôn. Ai lấy vợ không? Vợ ngoan vợ hiền đây. Thôi bây giờ vậy thôi, mình không rao, mình tự giới thiệu về bản thân mình đi cưng. Dạ trước hết con xin chào cô Hồng Vân và anh và chú Quyền Linh và bạn nam bên kia và quý vị khán giả và gia đình hai bên. Con tên là Nguyễn Thị Trang, năm nay con 29 tuổi, nghề nghiệp của con là dược sĩ. Dạ. Rồi, làm ở đâu? Dạ con hiện tại thì con đang làm ở quận 10. Quận 10. Con ở đâu? Dạ con ở Gò Vấp nhưng mà con làm ở quận 10. Rồi, dược sĩ đúng không? Dạ, nhà con thì ở Bình Thuận. Ở Bình Thuận. Dạ. Dược sĩ hả? Dạ. Dược sĩ bán thuốc đó đúng không? Dạ đúng rồi. Con vô Sài Gòn lâu chưa? Dạ con vô Sài Gòn thì cũng lâu rồi cô. Chắc cũng nay con đi làm rồi này kia thì chắc cũng được 7-8 năm. 7-8 năm rồi đó. Mời nhà trai. Dạ, em xin chào anh Quyền Linh, chào chị Hồng Vân cùng các anh chị cô chú trong trường quay. Em tên là Đỗ Quang Nguyên, hiện tại đang sinh sống và làm việc tại Kon Tum, năm nay em 30 tuổi ạ. Làm Kon Tum luôn hả? Dạ. Nãy giới thiệu Kon Tum, mình làm Kon Tum luôn. Dạ. Mình làm công việc gì vậy? Dạ, em làm buôn bán online, buôn bán các mặt hàng mật ong rừng, rồi bơ, rồi trái cây, rồi Nãy nghe Rao nói bán chồng mà. Dạ, ý là em là bán các mặt hàng rất là chạy, nhưng mà em hay rao bán cái thân em trên mấy là mà ít người mua lắm. Bán thân em luôn á hả? Trời ơi. Thấy thương không? Đường tình duyên sao ấy, em có điểm mạnh điểm yếu gì em giới thiệu coi, dạ. có bán được hôm nay không? Dạ, điểm mạnh của em thì vui vẻ hòa đồng, rất đúng giờ và uy tín, nói chuyện thì lưu loát, cái gì ta? Còn gì nữa gì ta nữa? Giờ mà mới nói giới thiệu lưu loát cái gì ta? Ông xui để tôi qua tôi coi được rồi bổ rẻ tôi mua. Dạ, chào chị. Sao nè, nói tiếp đi nè. Là nhược điểm của em thì là hay bị mù đường và hay quên nữa. Sao biết bị mù đường, có đi nhiều không? Dạ, có cái đợt vừa rồi em mới vô, em hay đi shipper á chị. Shipper ở Kon Tum mà phải chạy bằng Google Maps nữa à. Cho nhiều khi đi một đường là em về một đường, em không dám đi đường thứ hai, sợ đi bị lạc. Vậy á hả? Rồi bữa có vô đây phỏng vấn thì đi vô ở tòa nhà 81 tầng á, Lê Mát á, mà vô cái siêu thị Vincom mà em đi một hồi em lạc luôn. Vậy á hả? Bây giờ là mình tự rao xong mình tự đi ship luôn. Dạ, em là tự đăng hàng trên mạng và em tự đi ship giao luôn. Dạ. Trời chịu khó quá ha. Dạ. Rồi, em bơ này nhiêu ký rồi em? Dạ, bơ này thì bữa nay cỡ 50-60 ngàn một ký ạ. Là ở Kon Tum á hả? Dạ. Hay vô tới đây? Vô tới đây ở Kon Tum em bán thì cũng tầm đó, mà ở trong đây em cũng không biết là bao nhiêu anh. Tới Kon Tum là bỏ là khoảng 50-60 ngàn ký đúng không? Dạ, em đi ship cho người ta là 50-60 ngàn. Rồi để hỏi bên đây nha. Dạ. Hỏi bên đây coi làm sao ha. Dạ. Rồi mình nói điểm mạnh điểm yếu mình đi cưng. Dạ, điểm mạnh của em thì là em thì là một người rất là vui vẻ, hòa đồng và thẳng thắn. Tính em thì thẳng thắn và biết quan tâm và chăm sóc người thân và những người bên cạnh, và em biết nấu ăn. Còn điểm yếu của em thì nhiều khi em thẳng thắn với lại nóng tính quá thì nhiều khi làm người ta dễ bị mất lòng á. Nhưng mà thường mất lòng trước thì được lòng sau. Cho nên là với lại nữa là em thì cũng hơi nóng tính một tí, nhưng mà cái miệng thì nói vậy thôi, nhưng mà xong rồi thôi chứ không có để bụng. Còn có một cái nữa là em không có biết uống rượu bia, cho nên không biết là có phải là điểm mạnh hay điểm yếu không nữa. Đó là điểm mạnh đó. Rồi mình là có mấy mối tình rồi cưng? Dạ em thì trước giờ có một mối tình. Một mối tình là cách đây thì cách đây là tụi em chia tay cách đây là 4 năm. Lúc đó thì yêu nhau được bao lâu? Dạ yêu nhau là khoảng được 5 đến 6 năm. 5-6 năm rồi, chia tay cách đây là 4 năm rồi. Dạ. Coi như từ 20 tuổi là mình đã hy sinh tới 9 năm trời tuổi xuân của mình rồi đúng không? Dạ, tại vì lý do chia tay là lúc đó thì hai đứa thì biết nhau là học chung cấp 3, xong rồi
Em lên đây học thời gian rồi em mới quen. Thì nói chung là do là yêu xa hay là do bất đồng quan điểm? Dạ không, tại vì gia đình em thì không có chịu đạo, còn gia đình bạn em thì đạo. Rồi với còn với lại nữa là gia đình phía bên gia đình em thì gia đình thì có người làm công an đồ này kia, cho nên là không có thể nào thôi mình hiểu lấy rồi đạo được. cái chuyện đó mình không có xoáy sâu ha. Có nghĩa là yêu nhau không phải là vì hai đứa bất đồng quan điểm hay gì, mà một cái lý do mà nói chung là mình không có tiện nói ra về phía gia đình, đúng không nè? Dạ đúng rồi. Rồi bây giờ nghe cái anh bên đây ảnh rao bản thân ảnh vậy, Cưng thấy có mua được không? Thấy được không? Là tính tình đó, điểm yếu điểm mạnh rồi nghề nghiệp vậy đó, rồi mình nhắm làm sao, mình trả giá không? Chắc hay mua mão luôn? Chắc mua mão luôn. Mua mão luôn đó, bên đây người ta tính mua mão đó. Rồi vừa có tình yêu vừa có bơ luôn đó. Có hết đó, có trái cây đúng không? Có nhiều trái cây lắm, ở Kon Tum là trái cây ngon. Muốn mua gì có đó, bán online mà. Em trai ship tận nhà. Em trai là bán online là cũng là rất là lanh lợi đúng không? Dạ. Rồi bữa nay cố gắng để tìm được người yêu về phụ bán online nha. Dạ. Bán online hiện nay cũng là một cái mô hình rất là tốt, thuận lợi chúng ta có thể phát triển kinh tế. Vô tình cái mình chung tim luôn nè. Màu trắng hết luôn đó hả? Trắng tinh khôi đó. Em trai có mấy mối tình rồi? Dạ em chưa có mối tình nào. Chưa có luôn? Dạ. Sao vậy? Hình như nói cái chuyện đường tình duyên của em nó gian nan trắc trở lắm. Lo đi bán không hay sao? Dạ thì cái từ hồi em học á thì em cũng không có cũng lo học hành, xong bắt đầu là em thi đậu vào cao đẳng nhưng mà em không đi học do ba má em lớn tuổi rồi. Ba má em thì năm nay là 81 tuổi, mẹ năm nay 75 rồi. Nhà có mấy anh chị em nhưng mà mấy anh chị em thì lấy chồng xa hết, có mình em ở cha mẹ. Xong thì em cũng lo làm lo ăn rồi cũng lo phụ cha mẹ, cũng có nhiều cái đi xem mắt nhưng mà cái tính tình cũng không được hợp á. Xong rồi có nhiều người bảo giới thiệu em là đi cắt duyên, thì cuối năm vừa rồi á em cũng đi cắt duyên. Đi cắt duyên hay là sao? Duyên âm. Cắt duyên âm. Dạ đúng rồi. Như là một cái tâm linh đó, nói chung là người ta nghĩ là chắc có dạ. cái dông có theo, cái dông theo á anh. Có vợ. Dạ là cắt. Tới đâu cắt? Dạ thì cũng có một vài người giới thiệu á là chạy xuống khoảng cách nhà em là cỡ 60 cây số á. Đó là cái gì? Là của một cái cô cũng làm lên đồng. Thôi bỏ qua chuyện đó nha. Bỏ qua đi. Xong cái nói chung là cắt duyên rồi đúng cắt không? Cắt duyên rồi ạ. Cắt về 1 năm rồi. Em mới cắt xong. Em mới cắt xong thì là được khách hàng của em là do là khách hàng của em đăng ký. Em hay đi bán suốt ngày online á. Thế là thấy ba má em cũng già rồi, thế là khách hàng em mới thôi để chị đăng ký cho. Thế là khách hàng đăng ký cho em. Thì em vừa mới cắt duyên xong cỡ 2-3 tháng thì thấy chương trình gọi. Mà chương trình gọi là trúng ngay cái ngày cá tháng 4. Phỏng vấn trúng ngay cái ngày cá tháng 4 em. Đen nó vậy luôn đó hả? Dạ. Xui vậy luôn đó hả? Em tưởng giả bộ cái gì? Trúng ngày cưới cá tháng 4 cái em là kêu không biết là có ai người chọc mình không, tại vì thấy mình ế quá mà. Thế là em mới gọi hỏi kỹ thì chương trình bảo là được. Đúng, xong bắt đầu em mới thu xếp vô thì cái ngày cách cái ngày hôm ấy thì em phải đi về quê ăn đám cưới con cậu. Tức là em vô phỏng vấn, vừa phỏng vấn xong là vừa về là em đi chạy về quê chạy xe máy chở má về quê ăn đám cưới luôn. Đó là ở đám cưới thì chương trình cũng gọi cho em, gọi kêu là phỏng vấn nhưng kêu em bận quá em không đi được. Xong cái về thì chương trình cũng gọi, mà chương trình lại gọi trúng má em mổ ruột thừa. Má em mổ dạ má em mổ ruột thừa, xong cái là em cũng không đi được. Nghĩa là coi hết 1 tuần á thì em mới gọi nhắn tin cho chương trình thì chương trình bảo là chưa có lịch làm nội dung. Thế là chưa tin nội dung thì trúng ngay lịch làm nội dung thì trúng ngay dịch. Kêu thôi kệ, cố gắng phải cố gắng cho bằng được. Nói chung á là em người cắt duyên âm của em á chưa đúng. Đúng ra phải đưa cái người cắt đúng luôn. Đó là chị Hồng Vân á. Cắt là chị cắt sớm luôn đó. Coi như là không, nhưng mà biết đâu được là cứ trắc trở như vậy để ngày hôm nay em gặp được một cái nửa của em ở bên này. Dạ. Em hiểu ý chị không? Dạ. Nhiều khi bữa đó lại gặp người khác sao chứ không phải là bạn bên đây sao? Không, bạn đó từ xưa giờ đó bình bạn đó thôi đó, đó cái duyên đó. Dạ. Rồi là đúng bạn rồi. này thôi hả? Dạ. Duyên là nằm ở chỗ đó đó. Bây giờ á đó bây giờ thử đoán đúng rồi. Em đoán đi, em coi cái bạn bên đây, cái cảm nhận của bạn bên đây như thế nào, em tả thử rồi.
Em nghĩ bạn ấy là một cô gái rất là cũng có cá tính, dài, da trắng, dễ thương. Tóc dài da trắng dễ thương hả? Còn em mong muốn tìm người yêu như thế nào? Dạ em mong muốn thì tìm người yêu giống Tóc mẹ dài, của da em. trắng dễ Giống thương. mẹ của em luôn. Mẹ Dạ. em sao? Tại vì em ở Kon Tum là hay mệnh danh được chàng trai có hiếu nhất Kon Tum á. Là hay đi đâu em đi uống trà sữa nè, em đi coi phim nè, hay đi đâu cũng đi theo mẹ hết á, cũng chở mẹ đi theo chơi. Kiểu như là mẹ em hồi xưa cũng khổ á, em muốn cho Bù đắp mẹ lại. dạ cho lại những cái cảm giác bây giờ như thế hệ trẻ như đi trà sữa Rồi rồi. bây giờ mẹ như thế nào nói chị nghe coi. Dạ mẹ của em thì Cao rất 1 mét mấy? dạ mẹ của em có mang theo ảnh luôn ạ. Ồ vậy hả? Dạ. Đâu đưa chị coi coi. Đây là ảnh của mẹ. Coi coi đàn gái giống mẹ không? Đây là tấm ảnh mẹ em tỉ mỉ làm quà tặng cho cô gái. Ồ vậy đó hả? Dạ. Trời ơi. Nói chung là ông bà cũng mong có con dâu lắm rồi. Thôi nói chung là mẹ rất là phúc hậu luôn. kỳ này là nhà trai á, là nếu mà cưới vợ sẽ về làm dâu đó, nói cho mọi người xem mẹ Dạ. của bạn đây ha. Rồi mọi người đoán coi có sống giống cô gái bên kia hay không. Nó đưa chút để này làm món quà tặng bạn gái nha. Dạ. Tôi xem mắt bạn gái coi làm sao. Ngưng lại xíu, sửa lại cái led. Cái nó bị giật phải không? Muốn qua thăm em chứ ngại gì mà đường xa gió. Con hồi hộp quá cô. Đâu gì đâu hồi hộp cứ đi mà con. Ba mẹ con hôm nay con đi với ai? Dạ con đi với anh rể của con. Tại vì ba mẹ con ở Bình Thuận. Tại vì mẹ con thì mới mổ cột sống năm vừa rồi nên đi xe đi tới lui con sợ ấy, với lại giờ đang dịch nữa cho nên là con nhờ anh rể con xuống. Dạ. Bình thường đó mà. Để bạn nói chuyện như tự nhiên nó đang rung á. Hả? Không có lấy profile hả? Bị profile hả? Bạn này nè. Bạn quay phía chị bạn nói chuyện sợ profile hả? Hay gì? Bình thường mà đúng không? Ta đang hồi hộp quá ta phải có cái đối tượng ta nói chuyện chứ. Bắt nó cứ nhìn thẳng sao được. Con có nhìn cô nói chuyện bình thường. Dạ. Ngộ nghĩnh. Một con hồi hộp mà đổ mồ hôi. Sao đâu con cứ nói chuyện tâm sự sẻ chia coi như là nói chuyện với cô á, con cứ nhìn cô. Dạ. Cô đó hỏi cô năm nay nhiêu tuổi? Dạ. Cô. Dạ 55 ạ. Dạ. Bằng dạ. Dạ. Dạ chị ơi mình xong rồi, mình tiếp tục ạ. Chỗ nào đâu có nhớ đâu trời. Thôi
Thôi được rồi, đây. Rồi bây giờ thì anh sẽ qua xem coi nhà gái thế nào nha. Dạ. Bên này em cùng gái team xinh, luôn, bữa nay rất là cùng xinh team hết ha. trơn à. Ở đây thì yêu cầu giống mẹ, thật sự giống mẹ của một người nào đó thì cũng hơi khó. Rồi quan trọng là chúng ta hợp với nhau thôi ha. Dạ. Còn nhà gái mình muốn tìm một nửa yêu thương của mình như thế nào? Con thì con muốn tìm một nửa yêu thương của con là lúc nào cũng tạo cho mình tiếng cười vui vẻ, rồi chung thủy và có hướng cầu tiến và biết quan tâm và chăm sóc con. Đây có một mẫu hình lý tưởng nào không? Ví dụ như là chú Quyền Linh và chú Quyền Linh. Dạ. Với lại MC Trấn Thành. Đó, chú Quyền Linh là mẫu hình lý tưởng của biết bao nhiêu người. Cũng hề hước vui nhộn lắm con. Nhưng mà con thấy cái bạn hồi bên rào này nè, thấy bạn có hề hước không? Dạ có, con thấy là anh trai bên đó là có hề hước vui vẻ rồi này Tự kia. nhiên ra rao bán bản thân là thấy hề hước rồi đúng không? Dạ. Dễ thương thôi. Mình không thích đàn ông ở điểm nào con? Con không thích đàn ông ở điểm là hút thuốc. Tại vì cái ngành giống như là bệnh nghề nghiệp của con hay sao á, nên con không thích là đàn ông hút thuốc. Với lại nữa là không thích là lăng nhăng. Lăng nhăng. Dạ. Rồi cái gì thì mình có gì thì mình chia sẻ từ ban đầu. Thật, nói chung là đối với con là thành thật là vẫn hơn. Rồi con thích đàn ông thì chung thủy. Thì con có muốn đàn ông phải đẹp trai nè, phải cao lớn rồi đẹp trai cao lớn thì nói chung con chỉ cần ngoại hình ưa nhìn. Cao lớn thì chỉ cần cao hơn con 1m65 trở lên là được rồi. Dạ. Rồi bạn Nam, bạn đáp ứng được nhu cầu và tiêu chí bên đó không? Dạ chắc cỡ 90% ạ. 90%. Bạn có đào hoa lăng nhăng không? Dạ nếu đào hoa lăng nhăng chắc không ngồi chương trình rồi. rồi. Dạ. Bạn có phải là người hút thuốc không? Dạ không, em không hút thuốc từ nhỏ. Đó. Là cũng lo làm, lo ăn lắm. Ý là trên mấy anh chị hồi em đi phỏng vấn chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò là mấy anh chị cũng tư vấn cho cách ăn mặc rồi tư vấn cho tới nhiều lắm. Vì khách hàng của em á kia là mong đợt này đi là dẫn được một cô gái về đất Kon Tum. Vậy đó hả? Cao mét nhiêu vậy? Dạ em cao 1m64. Thiếu con Phong không? Hôm nay em đi với ai vậy? Dạ hôm nay em đi với chị dâu với bạn thân thời còn nhỏ ạ. Rồi xin mời chị dâu cho ý kiến nào. Thấy em dâu tương lai được không? Dạ em xin chào anh Quyền Linh và chị Hồng Vân và khán giả trường quay. Em là chị của Nguyên. Thì hôm nay đến đây thì em cũng mong Nguyên là tìm được một nửa yêu thương của mình. Thì theo chị thì thấy em gái này cũng dễ thương, hiền lành. Chị thấy cũng hợp với em. Chị mong hai em cho cơ hội để tìm hiểu nhau. Rồi cảm ơn em. Rồi Xin mời bên nhà trai là anh rể đúng không? Dạ. Rồi mời anh rể. Em nói đi, em đi với ai? Dạ. Con nói đi, con đi với ai? Con bữa nay con tới đây là con đi với anh rể. Rồi. Dạ. Xin mời anh rể. Em xin chào anh Quyền Linh với chị Hồng Vân và tất cả khán giả trong trường quay. Em là anh rể của bé Trang. Em đến đây từ Đà Lạt. Từ Đà Lạt xuống luôn hả? Dạ đúng rồi chị. Wow. Còn ba má thì ở đâu? Ba má thì ba má vợ con thì ở Bình Thuận. Rồi ở Bình Thuận. Ba má em thấy sao? Em thấy dạ em thấy em trai này thì nó rất chi là được. Dạ, được. Với cao giáo, dễ tính đi, dễ gần. Dạ, phù hợp với em vợ em nên là hy vọng là hai đứa tạo điều kiện tìm hiểu lẫn nhau. Dạ cảm ơn. Rồi bây giờ chúng ta mở rào cho bạn Nguyên với bạn Trang gặp mặt nha. Nguyên Trang luôn á. Mở rào. Mình nhận trước đi, mình trao sau con. Trao đi, cưng, trao đi. Rồi, mình nhận đi, mình nhận trước đi rồi mình có trao món quà quà sau. đặc sản ở vùng Kon Tum là bơ. Và đây là món quà của mẹ anh tự tay làm để gửi gắm cho em. Dạ em cảm ơn anh nhiều. Tại sao mẹ lại làm cây đó? Dạ tại vì cây sen đá này nó tượng trưng cho sự tình yêu vĩnh cửu và bền lâu và mạnh mẽ nữa. Dạ em cảm ơn anh nhiều. Rồi, anh cảm... Dạ em cảm ơn, em nhờ anh gửi lời cảm ơn tới bác gái giùm em luôn. Rồi anh cảm ơn dạ. em. Rồi mình để đây.
Đó, rồi giờ mình trao quà. Em cũng có món quà gửi tới anh. Rồi anh cảm ơn em. Mở ra luôn cưng. Em có món quà là chai mật ong, là mật ong rừng á, là cái này là ba em đi rừng bắt được. Dạ. Rồi có chai rửa tay á, là có gì anh trong mùa dịch này thì anh đi đâu thì có gì rửa tay cẩn thận. Rồi anh cảm ơn em. Dạ. Trời đất ơi, đem mật ong về, gọi là chở củi về rừng hả trời. Dạ. Em cũng có mang mật ong rừng. Thì đó thì vậy. Dạ. Nhưng mà cái kia là mật ong của ba em đi rừng bắt được nha. Dạ. Đó, ba chưa cho ai mà con gái lấy cho bạn trai rồi đó. Dạ. Là quý lắm đó nha. Nhưng mà ba gửi đây cũng nhận quà của mẹ nè Linh ơi. Hả? Bên đây cũng mẹ tặng quà cho bạn bên đây. Dạ. Thành ra là quý lắm luôn á. Dạ. Rồi hai bạn về vị trí đi. Chúng ta đầu trò chuyện nào. Hôm nay hai món quà có ý nghĩa của phụ huynh gửi tặng đó. Đúng rồi. Đó, chúng ta cảm nhận về nhau đi. Chào em. Sau bao nhiêu lần trắc trở đó. Thế thì anh thấy em rất là dễ thương. Dạ, em cảm ơn anh. Anh thì mong muốn là sợ các em có ngại yêu xa không? Em thì em không ngại yêu xa, nhưng mà em chỉ sợ là ví dụ như khoảng cách mà yêu xa thì không ấy, chỉ cần người đó lúc nào cũng đặt mình vô một vị trí ưu tiên á, thì không bao giờ em sợ yêu xa. Anh thì không ngại yêu xa. Quan trọng thì cũng như em nói là phải quan tâm, chia sẻ, chung thủy với nhau. Thì mình phải cho nhau một cái cảm giác mà nó thoải mái, an lòng á. Anh cứ đi, anh tại vì hay đi làm buôn bán, anh chạy ngoài đường không à. Hay là thì ban đêm ban đồ thì anh sẽ nhắn tin liên lạc thì được. Ban ngày thì anh cũng hơi khó, nhưng mà anh sẽ cố gắng để quan tâm em nhiều nhất. Em thì ví dụ như là em không có ngại làm dâu đâu. Tại vì cái ngành của em thì cũng dễ nữa, tại em bán thuốc. Thì ví dụ như sau này về ví dụ như sau này về mà có thời về mà nói chung mình lấy chồng thì chồng đâu thì mình đó. Nói chung là cái ngành của em thì có thể ở đâu cũng được. Nhưng mà em thì muốn ví dụ như là lâu lâu anh có rảnh thì cũng có thể thời gian lên thăm em hay đồ kia. Anh sẽ thu xếp được thời gian thì 1 tháng thì có thể là 1 lần hoặc đến 2 lần. Thì nói chung là anh cũng có bà chị với bạn bè là ở thành phố Hồ Chí Minh, và chị cũng có nhà trong này thì anh cũng hay vô đây. Cho em hỏi anh này chút nha, anh có theo đạo hay gì không? Anh không có theo đạo. Tại em thì lâu lâu thì em cũng hay đi, em không có thời gian đi, nhưng mà ví dụ như em cũng hay đi chùa rồi đi cái đó thì anh hay đi chùa và anh hay đi làm từ thiện lắm. Em cũng vậy. Anh hay đi làm từ thiện như là xin quần áo về để phát cho những người vừa rồi miền Trung nè. Thì bạn anh làm xưởng á, anh cũng hay xin của nó rồi kêu gọi những người ủng hộ. Với anh buôn bán cây giống á, thì anh thì tiền anh không cho, nhưng mà anh sẽ cho người ta cây giống để người ta trồng, để người ta để thu hoạch. Còn em thì em với em của em thì ví dụ như tới tháng 7 hay gì á thì hai đứa thì có hùng lại thì mua gạo mì gói này kia tự hai đứa, rồi tụi em phát ở xã thôi. Nói chung là em chỉ phát ở xã, ở chỗ em ở dưới quê thôi. Chứ ví dụ còn chùa chị với lại đi chùa này kia thôi. Còn từ thiện thì em là tự hai đứa vậy đó, tự em của em nhé. Anh cũng vậy, anh là cũng làm một mình. Ý là cũng hay đi làm, vậy là kêu gọi người ví dụ như là xin quần áo về rồi bắt đầu là nhờ các giáo viên vùng sâu vùng xa á. Anh thì anh không đi được, nhưng mà để gửi cho mấy đó rồi cho mấy em nhỏ, là khi anh thấy những cái khuôn mặt tươi cười của trẻ nhỏ, anh rất là vui luôn. Như là mình cảm giác như là rất là nhẹ lòng. Vậy anh cũng có cái đó giống em. Em cũng thích làm những việc như vậy á. Như bạn gái nói nãy thì không có ngại yêu xa, không ngại làm dâu, bởi vì cái nghề của em đi đâu cũng được, đúng không? Đúng. Vậy thì chúng ta sẽ đến tương lai tốt hơn là nếu như bây giờ các bạn lấy nhau, thử xem phân tích chúng ta về Kon Tum hay là chúng ta có thể về thành phố Hồ Chí Minh, bởi vì thành phố Hồ Chí Minh cũng là một nơi buôn bán hàng online rất là tốt. Đấy, hai đứa bàn với nhau đi. Ý là như anh như vậy này, tại vì ba má anh là già rồi, thì ba năm nay là 81, mẹ năm nay là 74, 75 tuổi rồi. Thì bây giờ cũng khó đi lắm. Ví dụ như bây giờ anh không ai nói quở, nhưng mà ba má anh lỡ có qua đời á, thì có khả năng anh sẽ chuyển đổi được.
Nhưng bây giờ hiện tại thì khả năng là phải về làm dâu ở Kon Tum. Đối với em thì không sao, tại vì một khi mình đã lấy chồng thì mình phải theo chồng thôi. Còn về làm dâu về Kon Tum cũng được, em thì em không có ngại khoảng cách đó. Ví dụ như mà lâu lâu thì ví dụ như rảnh thì anh có thể chở em hay hai đứa có thể về nhà thăm ba mẹ em là được rồi. Cái đó thì anh rất là chu đáo, tại vì anh hay đi chơi nè, anh hay chơi đêm khuya về là hay mua đồ về cho gia đình lắm. Ăn uống với là quan tâm, hay chở mẹ đi chơi là em anh sống thiên về gia đình nhiều lắm. Em cũng là người sống về gia đình, nói chung là em lúc nào cũng đặt gia đình, quan tâm những người bên cạnh mình trước. Đúng rồi. Nên em là lúc nào cũng, tại vì chỉ có gia đình là tất cả thôi, gia đình là nơi mà mình để mình về. Đúng rồi, để mình trở lại, với lại là theo anh là gia đình là cốt lõi của thành công. Rồi khoảng bao lâu chúng ta có thể bước tới hôn nhân, bàn với nhau đi? Em thì khoảng cỡ 6 tháng tới 1 năm. Em thì sao? Em thì có thể là năm sau cũng được. Tại vì mình cũng lớn rồi. Anh thì nói tóm lại tuổi thì vẫn chưa lớn, 30 thì cũng chưa lớn, nhưng mà ba má anh nên là khá là lớn rồi. Nên em thì năm sau cũng được, tại vì hết năm nay là em học xong dược sĩ đại học. Tại vì ban ngày thì em đi làm từ sáng 8 rưỡi em đi làm cho tới 5 giờ rưỡi, xong rồi chiều tối là 6 giờ em chạy qua trường em học tới 9 giờ tối em về. Vậy là nếu ví dụ mà anh vô được thì mình hẹn hò lúc tầm Chủ cỡ nhật. nào? Ví dụ như Chủ nhật, tại Chủ nhật em được nghỉ. Thứ Bảy Chủ nhật. Vậy thì thứ Bảy anh sẽ đón xe vô thì chúng ta sẽ được. Em ở quận 10 hả? Em làm ở quận 10. Em ở Gò Vấp. Mà tại vì học hết năm nay nữa là em xong rồi. Nói chung là em vừa làm vừa học á. Thực ra Vân Đại nghĩ vậy nè ông Mối, có nghĩa là ở Gia Lai á, em ở Gia Lai đúng không? Em ở Kon Tum ạ. Kon Tum, mà có một cô dược sĩ mà giỏi về thuốc thang ha, mà mình có một cái tiệm thuốc á, mình giúp cho mọi người là cũng hay lắm á. Dạ rất là hay ạ. Uống thuốc hướng dẫn cho đúng á, là rất tốt luôn. Kon Tum cũng là một thành phố đang phát triển rất là đẹp, một thành phố du lịch luôn. Nếu mình về đó có thể phát triển rất là nhiều thứ luôn ha. Rồi bây giờ thế này, em tiến tới nắm tay cô gái ha. Rồi chúng ta nói hết những suy nghĩ của mình về người đối diện để xem cảm nhận thế nào đến bây giờ. Mình có mong muốn điều gì hay không? Đó là thật sự là anh nó run lắm. Anh là người nói chuyện là cũng không ấy đâu, mà lên đây thực sự rất là run. Gặp em thì anh rất là có cảm tình luôn. Và mong em và anh sẽ cho nhau một cơ hội để mình tìm hiểu sâu hơn, để hiểu thêm, thấu hiểu về nhau hơn, để có thể chúng ta sẽ cùng về chung một nhà. Rồi. Bạn gái có thể hướng dẫn bạn trai đường đi đến tim mình, con đường nào nhanh nhất không? Đường đi đến tim thì cũng dễ lắm. Ví dụ như sáng á, thì tại vì 6 giờ kém là em dậy em nấu ăn để em mang theo em đi làm rồi. Ví dụ như sáng thì anh nhắn tin cho em một tin nhắn là chúc em buổi sáng vui vẻ hay là gì đó, rồi nhớ ăn sáng hay rồi này kia. Còn trưa thì em nghỉ trưa thì anh có thể nhắn là anh ăn cơm chưa hay làm gì chưa, ăn cơm chưa rồi này kia, nghỉ ngơi chưa. Tối nói chung là em cũng không, tại công việc của em cũng là rất là lu bu, cho nên là chỉ cần một ngày 3 bữa thì anh nhắn tin hỏi thăm em thế này thế kia thôi. Còn tối thì em cũng rảnh rồi, qua 9 giờ mấy là em thấy rảnh. Tối gọi nhắn hả? Tối gọi điện. Tối là FaceTime. Dạ. Là một ngày nhắn tin 3 lần, sáng trưa chiều, tối gọi nhắn. Em có ghi ra giấy cho bạn trai để dễ nhớ đi. Dạ, cái đó thì anh làm được. Đó là anh thì anh cũng, mọi người hay cũng quan tâm mọi người lắm. Anh là người luôn là người chủ động. Anh thích nắm thế chủ động hơn bị động. Hát tặng bạn gái một bài đi. Hát bài lời tỏ tình. Cái tờ giấy gì, cô thấy tờ giấy gì đây? Cái tờ giấy hướng dẫn vào tim em có nói sao có tờ giấy hướng dẫn. Đường vào tim em. Dạ, đây là Ôi băng giá. Không băng giá. Dạ. Như bạn gái nói là sáng gửi đến cho một lời chúc tốt đẹp cho em tràn đầy năng lượng mới. Trưa thì gửi đến sự quan tâm và chăm sóc để nạp thêm năng lượng. Chiều thì hỏi thăm em xem đã đi làm về chưa, quan tâm em một chút là tiếp năng lượng cho em rồi. Và tối và chúc anh chúc lời chúc ngủ ngon. Dạ. Làm được không cưng? Dạ, cái này thì dư sức luôn. Dư sức qua cầu. Ngày 4 tin nhắn luôn á. Cái này là dư sức. Thôi bây giờ em thì hát không hay, nhưng sẽ xin tặng bạn gái và trường quay một bài hát. Đây cái là mà nhắn tin này đây là em cũng muốn tặng bạn gái, vì đây là cái tấm ảnh mà má anh đang tỉ mỉ để làm cái săn đá, vì má anh rất là thích mê săn đá. Nên là
Ba Tết nhất đó là lì xì cho má, là má gom hết tiền lại mua sen đá. Đó, thích hoa cỏ, anh cũng thích hoa cỏ và yêu động vật, cực kỳ thích. Nhà em cũng vậy. Đây là cảnh hai má con chụp ở bờ kè hoa con tum. Đó là má anh. Dạ. Rồi gửi tặng em. Dạ em cảm ơn Rồi. anh. Anh xin hát bài Đưa là đây để hình đây đi. lời tỏ tình dễ thương. Anh xin thề em sẽ yêu mãi thôi, yêu em nồng say suốt đời. Anh number one, đẹp trai mà dễ thương và con tim rất trung tình. Mình gặp nhau đêm nay và chừng như bao lâu, tình yêu đôi ta đã trao. Ngần ngại chi em ơi, yêu anh nhé. Này em yêu hơi, em có nghe trong tim bao tiếng yêu vang lên dành chào em đó. Này em yêu hơi, em có nghe trong em biết không em ơi, I love you. Hai câu cuối đó, I love you đó. Thằng gái hát lại đi. Xúc tích rồi đó. Thôi em hát chắc chừng quay mọi người bỏ chạy hết, em hát dở lắm. Rồi, thôi mình trở vị trí các bạn. Đến lúc chúng ta đã đặt cả trái tim của mình vào câu chuyện ngày hôm nay. Cho em hỏi cái nút Bấm hay không là quyền của các bạn. Nếu ta cảm nhận đây đúng là một nửa mảnh ghép của mình thì mình đừng ngần ngại bấm ngay cái nút đó. Còn nếu không, chúng ta nhường cái nút bấm đó cho người khác. Khi bấm chúng ta phải có trách nhiệm với nút bấm đó. Đừng làm sai những cái gì của con tim mình đang suy nghĩ các bạn nha. Bấm bằng cả trái tim của mình. 1 2 3. Rồi bấm luôn rồi đó. 3 chưa kịp 3 là đã bấm rồi. Chúc mừng các bạn. Hãy nắm tay nhau. Đó. Hợp Đây lý. mình lời đó, đây mình đi mua đồ mình có luôn. Đừng xích ra giữa xíu nào. Đẹp đôi quá ha. Rồi bây giờ gia đình của bạn gái đang theo dõi truyền hình. Ba mẹ bạn ấy đang theo dõi. Hãy nhìn về hướng ống kính và nói rằng hai bác hôm nay xin phép hai bác cho tụi con hẹn hò với nhau. Bữa với hai bác điều gì, gia đình điều gì đó. Thì con hôm nay con được quen em thì con rất là vui luôn. Con xin hai bác cho chúng con được hẹn hò với nhau. Con sẽ cố gắng mang lại niềm vui tiếng cười cho em và hứa sẽ chăm sóc cho em, quan tâm cho em những lời tốt đẹp nhất ạ. Trời, bác nghe không, bác xúc động á. Em có muốn nói gì, con có muốn nói gì với bác ở nhà không? Đây nè, bây giờ mình hướng vào đây, mình cảm ơn luôn, mình không cần nhờ anh nói nữa. Mình cảm ơn luôn mẹ của anh đi. Dạ con xin cảm ơn bác đã gửi món quà đến cho con. Rồi trong tương lai nếu trong tương lai nếu mà tụi con quen nhau thì con hứa con sẽ thương yêu anh hết lòng và ráng giữ gìn hạnh phúc của con. Con có về Kon Tum không? Dạ nếu được thì con sẽ về Kon Tum. Rồi hôn đi. Hôn em cái nè, hôn má. Rồi trời ơi. Thôi, hôm nay là duyên nợ đã đến. Xem như mấy lần lên Hồng mấy Vân lần đã cắt duyên cho cắt bạn duyên rồi. quá đẹp luôn. Đem một cái duyên gọi là đầu đời đến với bạn nha. Đây là mối tình đầu luôn đó. Một nụ hôn đầu tiên luôn. Một bạn trai còn trinh nguyên luôn đó nha. Đó là những cái điều mà chương trình rất là vui, hạnh phúc. Hy vọng rằng các bạn sẽ kết nối với nhau, hiểu nhau, yêu nhau và một ngày sớm nhất các bạn thông báo tin vui cho chương trình nha. Rồi, bây giờ thì là những món quà của chương trình tặng cho hai bạn. Đây là một bộ son môi Eureka của Nhật do thép Vinaqa, thép Nhật Bản tặng cho bạn. Rồi, còn đây là một cái mỹ phẩm về da. Không có nhớ nè. Đây là một cái bộ kem chống nắng mỹ phẩm của nhãn hàng Relax Steel tặng cho em. Của Ý nha. Thôi, đem qua đây bạn. Đây là một thẻ Diamond. Chúng ta sẽ đến hệ thống Fitness để tập yoga để có thể có sức khỏe bền vững nha. Và đây là món quà của Toshiba, máy lọc không khí Toshiba. Đó. Rồi, Chúc các bạn hạnh phúc. Chúc hai đứa hạnh phúc nha. Đây,
bí quyết đường vào tim em ôi không băng giá. Sáng ta nhắn tin, trưa nhắn tin, chiều nhắn tin, Dạ. và tối chúc ngủ ngon, thế là yêu. Dạ em cảm ơn chương trình. Dạ con xin phép cảm ơn chương trình rất là nhiều ạ. Chúc các bạn hạnh phúc. Rồi, hai đứa đi xuống đi, chị sẽ gửi cái này xuống sau.